Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CTT Shop. Trong video này thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tính năng Cisco Standing Tree Port Fast, trường hợp sử dụng và cách cấu hình tính năng này trên các thiết bị switch Cisco nhé. Standing Tree Port Fast là một giải pháp độc quyền của Cisco cho phép các cổng đã được cấu hình là Port Fast sẽ ngay lập tức chuyển sang trạng thái forwarding mà không cần phải trải qua trạng thái listening và learning của Standing Tree. Để hiểu đơn giản thì nếu các bạn đã từng kết nối thiết bị như laptop với switch Cisco thì thông thường ở cấu hình mặc định chúng ta sẽ phải đợi một khoảng thời gian khoảng 30 giây hoặc hơn tùy vào giao thức Standing Tree đang sử dụng là gì thì laptop mới nhận được địa chỉ IP và kết nối vào mạng. Do cổng kết nối xuống laptop sẽ phải trải qua các trạng thái của Standing Tree. Nếu cổng đó được cấu hình là Port Fast thì cổng sẽ ngay lập tức chuyển sang forwarding, nghĩa là laptop sẽ nhận được IP và có mạng ngay lập tức. Chúng ta sẽ không phải chờ khoảng thời gian hội tụ của Standing Tree nữa. Port Fast cũng sẽ không ảnh hưởng đến quá trình hội tụ của Standing Tree. Do vậy, khi cổng có cấu hình Port Fast, ngoài việc nó sẽ uplink ngay lập tức thì việc cổng up hay down cũng sẽ không thay đổi về topology của Standing Tree. Do vậy, chúng ta thường cấu hình Port Fast cho các cổng nối xuống end device như là laptop, máy in, máy chủ, vân. Do các thiết bị này thường thay đổi liên tục và cũng không cần sử dụng Standing Tree do không gây ra loop. Đối với các cổng nối giữa thiết bị mạng như switch, cổng LAN router hay hub thì các bạn không nên cấu hình Port Fast vì có thể gây ra loop mạng nếu các bạn kết nối cổng không đúng. Tuy nói là tính năng độc quyền của Cisco, tuy nhiên thì hiện nay hầu hết các hãng thiết bị mạng đều đã có tính năng này, có thì chỉ khác tên gọi thôi. Ví dụ Aruba thì vẫn gọi là Port Fast, còn Juniper thì sẽ là Port S. Các bạn chỉ cần search Port Fast cộng tên hãng là sẽ ra hướng dẫn cấu hình. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình trên switch Cisco. Trước tiên thì chúng ta sẽ cùng xem thử hành vi của switch khi có một thiết bị kết nối vào cổng chưa bật Port Fast nhé. Mình đang có một máy tính và một switch. Switch thì mình vẫn đang để cấu hình mặc định. Giao thức Standing Tree trên switch này là PVST. Mình sẽ bật debug Standing Tree trước để chúng ta theo dõi trạng thái của cổng. Output của lệnh debug sẽ khác nhau giữa giao thức Standing Tree đang sử dụng. Switch này đang là PVST nên nó sẽ hiển thị các trạng thái Standing Tree mà cổng sẽ phải trải qua. Mình sẽ bật thêm dịch vụ Timestamps để hiển thị thêm thời gian trên log. Để kiểm tra trạng thái của Standing Tree thì các bạn sử dụng lệnh show Standing Tree Detail. Hiện tại thì topology của Standing Tree đang có 2 lần thay đổi nên topology changes đang là 2. Bây giờ mình sẽ kết nối máy tính vào cổng 3 switch. Các bạn có thể thấy cổng G1/0/3 đầu tiên sẽ vào trạng thái listening. Sau đó chuyển sang learning sau 15 giây. Cuối cùng là forwarding sau 30 giây. Lúc này thì máy tính mới được kết nối vào mạng để hoạt động. FTP cũng gửi một thông báo topology change tới cổng G1/0/1 là cổng đang kết nối với một switch khác. Mình sẽ show lại Standing Tree Detail để kiểm tra. Các bạn có thể thấy topology changes hiện tại đã là 3. Khi mình cắm máy tính vào switch thì switch sẽ tạo ra thông báo thay đổi topology. Do cổng cắm xuống switch vẫn tham gia vào quá trình tính toán của Standing Tree nên ngoài việc phải chờ khoảng 30 giây hoặc hơn tùy giao thức thì switch cũng sẽ phải gửi các thông báo tới các switch khác trong mạng, có thể tiêu tốn tài nguyên toàn mạng. Trạng thái của cổng mặc định khi chưa bật Port Fast sẽ là P2P. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem hành vi của switch khi sử dụng tính năng Port Fast nhé. Để cấu hình Port Fast thì rất là đơn giản, các bạn chỉ cần vào interface và gõ lệnh Standing Tree Port Fast là xong.
Các bạn có thể cấu hình theo interface range hoặc từng interface đều được. Chúng ta có thể cấu hình ở mode global để enable trên tất cả các cổng access cũng được. Tuy nhiên thì như mình đã đề cập thì chúng ta chỉ nên bật trên một số cổng thôi. Do vậy thì các bạn nên cấu hình trong mode interface. Khi cấu hình port path thì chúng ta sẽ có hai tùy chọn là Edge và Network. Port path Edge sẽ được sử dụng trên các cổng access để kết nối xuống các thiết bị đầu cuối như là laptop, máy in, vân vân, những thiết bị mà sẽ không gây ra loop trong mạng. Còn port path Network sẽ sử dụng trên các cổng trunk để bật tính năng Bridge Assurance để chống vòng lặp bằng cách phát hiện các liên kết đơn hướng trong standing tree. Bridge Assurance thì CNTSoft đã có bài viết hướng dẫn rồi, các bạn có thể tìm kiếm trên Google theo cụm từ này nhé. Còn đối với các cổng access thì các bạn chỉ cần gõ lệnh standing tree port path là xong. Mình sẽ bật trên cổng G160-3. Sau khi gõ lệnh thì switch sẽ hiển thị cảnh báo là port path chỉ nên sử dụng khi kết nối xuống end device thôi, các bạn có thể bỏ qua. Mình sẽ show lại standing tree. Hiện tại topology changes vẫn đang là 3. Cổng G160-3 lúc này loại sẽ là S, nghĩa là các bạn đã bật port path trên cổng này. Mình sẽ rút thử cổng 3 ra và cắm lại. Các bạn có thể thấy là sau khi bật port path thì cổng 3 sẽ chuyển luôn sang trạng thái forwarding, bỏ qua listening và learning, nên chúng ta không phải chờ 30 giây của FTP nữa. Topology changes của FTP cũng sẽ không có sự thay đổi, nghĩa là khi các cổng được cấu hình port path up hay down thì cũng sẽ không có thông báo về thay đổi topology, đơn giản vậy thôi. Khi sử dụng port path thì các bạn chỉ cần lưu ý là chúng ta chỉ cấu hình trên các cổng nối xuống end device, không có khả năng tạo loop cho hệ thống mạng thôi nhé. Nó sẽ giúp cho các thiết bị có kết nối mạng nhanh hơn. Trong trường hợp nếu người dùng trong hệ thống có khả năng cắm các thiết bị khác vào hệ thống switch, ví dụ một người nào đó có thể tự ý mang các switch đến và kết nối vào hệ thống, điều này có thể gây ra loop mạng, thì các bạn nên sử dụng kết hợp port path với BPDU gate hoặc BPDU filter để chống loop. Về trường hợp sử dụng và cách cấu hình hai tính năng thì mình cũng đã có video và bài viết hướng dẫn rồi. Các bạn vào website của CNTSoft, chọn tìm kiếm về hướng dẫn cấu hình, sau đó nhập từ khóa BPDU gate là được. Hai tính năng này sẽ giúp cho các bạn tránh loop hoặc ngăn cấm các trường hợp tự ý kết nối switch vào hệ thống của chúng ta trên các cổng đã bật port path. Ok, như vậy là chúng ta đã cùng tìm hiểu về tính năng standing tree port path. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment và mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.